Xin chào tất cả các bạn từ khu vực Nam Thái Bình Dương. Và trong series này Lại Người Chân sẽ đi khám phá các quốc gia có thể nói là có một không hai độc đáo, độc nhất vô nhị và chắc chắn sẽ mang đến rất nhiều điều thú vị. Và cũng chuyến đi này là một trong chuyến đi mà mang lại cho mình nhiều điều hồi hộp, lo lắng. Tại vì trước mắt Lại Người Chân là một chặng đường khá là dài với rất nhiều chông gai và hiểm trở. Và các bạn hãy đón xem cái chặng đường, các cuộc phiêu lưu của Lại Người Chân trong thời gian sắp tới đây. Và có một điều đặc biệt nữa trong chuyến đi này, đó là cuộc hành trình của Lại Người Chân bắt đầu từ thành phố quê hương Hải Phòng. Đúng là vạn sự khởi đầu nan, chuyến bay đầu tiên của Lại Người Chân từ Hải Phòng vào thành phố Hồ Chí Minh trên một hãng khá là nổi hiện nay ở Việt Nam đã bị chậm 3 tiếng, và đồng nghĩa với việc rằng là nếu mà chờ thì Lại Người Chân sẽ lỡ chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Úc. Và rất may là hãng này cũng đã đồng ý book cho Lại Người Chân một chuyến bay sớm hơn trước đó một chút. Do vậy mà Lại Người Chân đã bay kịp tới thành phố Hồ Chí Minh để bắt chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Sydney. Và khi tới thành phố Hồ Chí Minh rồi thì 3 chân 4 cẳng chạy tới quầy làm thủ tục để nhanh chóng check in và làm thủ tục đáp chuyến bay tới Sydney. Và các bạn biết không, Lại Người Chân là người cuối cùng, là hành khách cuối cùng lên máy bay để bay chuyến bay đó khoảng tầm 20 phút trước giờ bay. Nói chung là một khởi đầu khá là gian nan, khá là vất vả. Và chỉ trong tích tắc nữa thôi là Lại Người Chân lỡ chuyến bay đó. Và khi tới Sydney rồi thì chặng bay tiếp theo của Lại Người Chân sẽ là chặng bay từ Sydney tới thành phố Brisbane để có thể tới quốc gia mà mình muốn tới. Tuy nhiên có vẻ như là cái số của Lại Người Chân trong cái ngày hôm đó là số lỡ chuyến bay. Do vậy mà Lại Người Chân đã thực sự lỡ chuyến bay từ Sydney đến Brisbane. Tổng cộng Lại Người Chân chỉ có 2 tiếng để transit ở Sydney để có thể đáp tới Brisbane. Tuy vậy thời gian đó không đủ. Lý do thứ nhất là chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Sydney đã bị chậm mất nửa tiếng. Và làm thủ tục ở Sydney cũng mất khá nhiều thời gian, mất gần 1 tiếng đồng hồ. Và khi làm thủ tục xong rồi ra khỏi sảnh đi quốc tế thì các bạn phải bắt xe buýt để tới sảnh đi nội địa. Và nếu các bạn đã từng bay qua sân bay Sydney thì các bạn sẽ biết là từ sảnh bay quốc tế tới sảnh bay nội địa đi xe buýt sẽ phải mất khoảng tầm nửa tiếng. Tại vì là xe buýt chỉ chạy khoảng 15 phút có một chuyến thôi. Do vậy là đúng 2 tiếng Lại Người Chân mới tới được sảnh cho chuyến đi nội địa. Và đó là thời gian mà Lại Người Chân có để transit. Như vậy là đã lỡ chuyến bay và đành phải book một chuyến bay khác. Và rất may là chuyến bay nội địa ở Úc thì rất là nhiều và các bạn có thể bay rất là thoải mái trong ngày, lúc nào cũng có. Thế nên là cũng không phải chuyện gì quá là to tát. Thà lỡ chuyến bay từ Sydney tới Brisbane còn hơn là từ Sài Gòn sang Sydney. Và sau khoảng gần 10 tiếng chờ đợi thì Lại Người Chân đã đáp một chuyến bay cuối cùng trong cái chặng này để tới quốc đảo. Chào các bạn đến với Solomon Islands.
Hiện nay Lại Ngân Chân đã tới quần đảo Solomon để cùng các bạn đi khám phá quốc gia này. Và quần đảo Solomon là quốc gia đầu tiên ở khu vực Nam Thái Bình Dương mà Lại Ngân Chân sẽ đặt chân tới để khám phá trong chuyến đi lần này. Đây là một quốc gia còn khá ít người biết tới, tuy nhiên có rất nhiều điều độc đáo và thú vị đang chờ đợi chúng ta trong chuyến đi này. Và bây giờ chúng ta sẽ đi khám phá ngay quốc gia này. Như vậy mình vừa đặt chân tới Solomon Islands. Mọi thủ tục ở đây diễn ra rất là nhanh chóng. Các nhân viên rất là cởi mở và thoải mái dễ chịu. Và bây giờ từ sân bay rất là nhỏ đằng sau này, mình sẽ đi bộ về khách sạn. Cách đây khoảng tầm 4-5 cây nữa, không xa lắm. Trên đường đi thì hai bên đường họ bán rất nhiều dừa rất là sẵn. Thank you. Giá quả dừa chỉ $5 của Solomon thôi. Cái này chưa đến $1, chưa đến 25.000, khoảng tầm 16-17.000. Và thời tiết bây giờ rất là nóng được vài bức, do vậy mà dừa là một cái thứ giải khát tuyệt hảo. Delicious. Một quán ăn bên đường phố ở Solomon Islands, bạn thấy họ dán một con cá thu rất là to, đầu cá thu rất là to, trông rất là ngon. Thêm vào đó còn có đùi gà và xúc xích nữa. Cá là món sở trường của mình, và bạn chắc chắn phải thử ở đây, trông rất là ngon và hấp dẫn. Địa hình ở Solomon Islands rất nhiều đồi núi, lên dốc xuống dốc, đi khá mệt mỏi. Từ sân bay về đây hơn 5 cây rồi, cũng phải đến 4-5 quả dừa rồi. Và bây giờ chuẩn bị đến nhà trọ. Hình graffiti rất đẹp ở bên đường này. Đang đi bộ thì có mấy thanh niên người bản xứ thấy thương quá nên họ cho đi nhờ một đoạn. Mặc dù thành phố thủ đô của Solomon Islands rất là nhỏ, tuy nhiên ở đây có hẳn một Chinatown, nghĩa là khu phố của người Trung Quốc. Ở Solomon Islands có rất nhiều người Trung Quốc sinh sống, và chúng ta hiện nay đang ở khu Chinatown. Có thể nói đây là một trong những khu Chinatown, khu phố tàu tạm gọi là ít hoành tráng nhất thế giới. Ở đây chỉ có một vài cửa hàng bán đồ điện tử và 3-4 siêu thị nho nhỏ để người dân tới mua sắm. Và đương nhiên là tất cả các cửa hàng này đều có chủ là người Trung Quốc. Đây là toàn bộ khu Chinatown ở thành phố Honiara của Solomon Islands. Bên này cũng có một vài cửa hàng xinh ngoáng của người Trung Quốc bán một số cái vật phẩm trong cuộc sống hàng ngày. Còn bên cạnh đó là một cửa hàng bán thực phẩm. Và dọc con phố này cũng là khu Chinatown, tuy nhiên trông rất là vắng vẻ và không được sạch sẽ cho lắm. Những tòa nhà này là những tòa nhà bị bỏ hoang, đã từng là những cửa hàng không hiểu vì lý do gì hiện nay không còn hoạt động nữa. Và bên này cũng vậy. Bên này là tất cả những cửa hàng trong cái khu này đều đã bỏ hoang. Không biết ở đây vì lý do gì mà họ không sử dụng những cái cửa hàng này nữa. Ở đây là nơi họ phóng uế và vứt rác, mùi rất là khó chịu. Còn bên này là cũng là một tòa nhà bỏ hoang nữa. Tòa nhà này được rào chắn rất cẩn thận, khả năng là bị cháy, tại vì có những cái vết đen trên tường. Để các bạn xem toàn bộ khu Chinatown. Tiếp tục một tòa nhà nữa bỏ hoang.
cạnh cái anh này, anh đang nhặt rác. Phía bên trên kia là một vài cửa hàng bán đồ ăn, cửa hàng điện tử cũng của người Trung Quốc. Ở đây ngay trong trung tâm thôi mà rất nhiều nhà bỏ hoang. Trước mặt chúng ta lại là một tòa nhà nữa bỏ hoang. Không hiểu khu Chinatown này tại sao mà có rất nhiều ngôi nhà bỏ hoang. Và mình đoán là khả năng ở đây đã từng xảy ra một vụ cháy, tại vì có rất nhiều cái dấu hiệu cho thấy là ở đây đã từng xảy ra một cái điều gì đó khiến cửa hàng này bị đóng cửa, tạo nên một cái phong cảnh rất là u buồn đấy, rất là trống trải, xơ xác nữa. Đây là bức tranh cổ động. Và bên này cũng tiếp tục là những ngôi nhà đã từng là cửa hàng, bây giờ đã bị bỏ hoang. Đồng phục của những học sinh ở Solomon. Đây là những cửa hàng vẫn còn những chữ tên của người Trung Quốc ở trên đó, chắc là người chủ cũ. Ở Solomon Islands có một cái đặc sản mà hầu như ai cũng rất thích. Bây giờ chúng ta hãy xem đó là cái gì nhé. Và đây chính là đặc sản đó. Đây là cái quả mà không lạ lẫm gì với người Việt chúng ta, đó chính là các quả cau. Ở đây người dân nhai trầu rất là nhiều. Họ nhai cau như chúng ta và cộng thêm đó là thêm một chút bột. Đây có vẻ như một loại vôi, bột vôi. Và một thứ nữa họ nhai cùng, đó là một cái loại quả này mình chưa xác định đây là tên quả gì. Họ bán ở khắp nơi những cái loại trầu này và họ nhai rất là nhiều. Các bạn có thể thấy môi ai cũng rất là đỏ. When you chew it, it's like a drug. Wow. And you will feel high. Yeah, I feel high. Okay. What's that? What's that? What is that? What is that? Leaf. Leaf? What is that? What is that? Hazelnut. Bitter. Funny. Sweet. Interesting. Các bạn thấy nhai trầu đây như môn thể thao quốc gia của nước này thì phải. Tất cả mọi người đều ăn rất là hăng say, nhiệt tình. Trẻ con người lớn, cả trai lẫn gái đều ăn. Một góc của trung tâm thủ đô Honiara của Solomon Islands nhìn từ nhà thờ chính ở đây.
Và toàn bộ thủ đô này chỉ có một con phố chính duy nhất, đó là con phố này. Con phố này rất là dài, chạy dọc cái hòn đảo này, đi qua cả sân bay. Và khu trung tâm này hai bên thì cũng khá nhộn nhịp, rất nhiều cửa hàng cửa hiệu và người qua lại rất là đông đúc. Và cũng chỉ ở khu này mới có người qua lại đông đúc nhộn nhịp như này, còn ở những khu khác thì khá là vắng vẻ và thưa thớt người. Và đường xá đây rất là bụi bặm. Bên này là khu chợ chính ở thủ đô Honiara. Bây giờ chúng ta sẽ vào khám phá khu chợ này. Chợ trung tâm ở Honiara. Có một vài anh cảnh sát đang làm nhiệm vụ. Các bạn thấy đấy, ai mô cũng rất là đỏ, đàn ông đàn bà rất là đỏ, tại vì họ nhai trầu. Còn đây những cái sản phẩm họ bán ở khu chợ này. Lạc. Họ có cả quả roi giống với Việt Nam. Và rất nhiều dưa hấu. Tuy nhiên có một điều mình nhận thấy là dưa hấu này rất là đắt. Ví dụ một quả này là 50 đô. 50 đô khoảng tầm bằng 5 đô la Mỹ. 5 đô la Mỹ thì khoảng tầm hơn 100.000 Việt Nam. Có vẻ họ trồng được dưa hấu ở đây, tại vì bạt ngàn dưa hấu rất nhiều. Có cả xoài và đậu bắp. Dứa cũng rất là nhiều. Chuối. Tuy nhiên chuối trong hình dạng khá là khác so với những loại chuối mà chúng ta được biết. Chắc đây những loại chuối đặc biệt ở khu vực Thái Bình Dương này. 10 đô được một đống rất là nhiều này. Đồ lưu niệm và những loại sò. Rất là đẹp. Có trưng bày hàng cho xem và ra hiệu là có thể xem và ngắm nghía thoải mái. Rất là cần. Thank you. Beautiful, beautiful. Cửa hàng này họ bán một cái loại thức ăn nào đó, có vẻ như là khoai, đựng ở trong cái giỏ này. Đúng rồi, khoai.
Đây là cua biển trông rất là ngon. Wow. Họ bán càng riêng và thân riêng. Và đây là những loại ốc cũng rất là tuyệt vời. Ở bên này có đương nhiên là vô số các loại ngao sấu hến, đủ cả các vật phẩm từ biển. Rất hấp dẫn và ngon. Cá thu ở đây các bạn thấy những cá thu rất là khổng lồ và rất là nhiều. Ở Solomon Islands này là thiên đường của cá thu. Những con này chắc phải đến 20 cân mất. Các bạn thấy đấy, hai bên này, hai cái quầy hàng này bạt ngàn toàn cá thu là cá thu. Wow, con này còn to hơn cả nữa. Trông rất là vĩ đại. Khắp nơi đều toàn là cá thu. Và ngay đằng sau là biển. Ngay đằng sau này là Thái Bình Dương. Đây những người dân vẫn đang đứng chờ những mẻ cá được bắt từ biển về. Đây còn rất nhiều loại cá nữa, cá hồng. Rất tuyệt vời, rất là ngon. Trong này còn vô số các loại cá khác nữa. Ở đây mình phát hiện ra một thứ nữa. Còn đi lại đây rất là trơn, cẩn thận thì ngã. Đây có một con thuyền. Còn kia mà sát con thuyền nữa, sát một con thuyền nữa. Không biết xác con thuyền này ở đây từ bao giờ rồi, nhưng mà có vẻ như là sau thời gian sử dụng thì nó được để luôn ở đây. Đây là xác một con thuyền nữa. Các em bé rất đáng yêu ngộ nghĩnh của Solomon Islands. Và các bạn có thấy điều gì đặc biệt không? Các bạn hãy nhìn màu tóc của các em bé này. Và Solomon Islands là một trong những quốc gia nơi người dân thì có làn da màu và tóc thì tóc vàng, kể cả đàn ông đến đàn bà. Nhưng em bé tóc vàng da màu rất là đáng yêu. Trong những cái thùng đỏ này họ cũng bán rất nhiều cá. Có
Còn ở bên trên này có khả năng là nơi bán đồ ăn uống, đồ ăn vặt. Để chúng ta sẽ lên để khám phá và có thể thử một vài món ăn ở đây. Không, ở đây họ bán đồ lưu niệm. Đây một số đồ thức ăn đường phố. Do you fish? Fish and chips. Okay. Mix. Đây là cái loại cá chiên họ bán. Is tuna? Yeah. Tuna. Chips. Chips? Yeah. Chips and tuna. Các loại cá thu được chiên và ăn cùng loại chips. Lát nữa chúng ta sẽ thử một vài món. Chợ này khá là rộng và trên đây chúng ta còn thấy các sạp hàng bán đủ các loại rau quả. Rất ấn tượng với khu chợ ở thủ đô Honiara của Solomon Islands. Chắc chắn lát nữa đi một vòng xung quanh đây xong rồi về đây thử các món ăn ở đây. Và đặc biệt là cá thu là món không thể bỏ qua được. Đây mình tìm ra một loại mướp khổng lồ nữa, các bạn hãy nhìn đi. Mướp vô cùng to. Bên cạnh đó họ cũng có loại quả dưa này Việt Nam chúng ta cũng có. Dưa nhỏ nhỏ thế ăn rất ngọt và ngon. Còn nhiều thứ Việt Nam cũng có nữa, đó là rau ngót. Đây là loại rau ngót. Không ngờ ở đây cũng có loại rau này. Cô này cô bán cà chua và ớt một túi. Nice. Ăn uống ở đây không quá đắt, không quá rẻ. Ví dụ một đĩa rau và khoai lang này giá là 3 đô hoặc tầm 700.000 Việt Nam. Ngoài rất nhiều hải sản không quá đắt thì còn rất nhiều sự lựa chọn với rất nhiều quán ăn đường phố, cửa hàng bán thức ăn cho các bạn lựa chọn nên các bạn có thể thoải mái ở đây. Khác biệt so với những các quốc gia khác ở khu vực Thái Bình Dương này. Ở đây đồ ăn rất là nhiều, rất là sẵn và các bạn cũng sẽ nói vì đây. Hôm nay mình ăn chay một chút tại vì lâu lâu không ăn rau rồi và rau đấy họ làm rất là ngon, rất đậm đà. Vừa bạn ăn khoai lang, món ăn yêu thích nữa, do vậy mà đây là món ăn, đây là một bữa rất là hài hòa với lại người dân. Bên cạnh đó thì người dân Solomon ăn rất nhiều đồ ăn nướng, tẩm bột, chiên. Do vậy mà thể trạng của họ cũng khá là phì nhiêu. Tại vì đó là toàn đồ ăn béo. Và đây là những ngôi làng nằm cạnh biển, ở biển Thái Bình Dương. Các bạn biết thì Solomon Islands cũng là quốc gia có rất nhiều động đất cũng như sóng thần. Do vậy ở đây có rất nhiều những cái biển cảnh báo. Tsunami come upload hill. Alright, okay. Như bạn thấy đấy, cậu bé thì có bảo là nếu mà có tsunami thì phải chạy ngay lên đồi để tránh. Đây là những ngôi nhà ở người làng này. Yes. Yeah. Một cây trứng cá. Nhà cửa ở đây cũng khá là đơn giản, đa số làm bằng gỗ. Hi.
Solomon Islands. Yes. Yeah. It's good. That one for Solomon Islands. 4-6, yeah? Independence Day. That's on Monday, yeah? Last Monday. Next Monday. Okay. Last Monday. Last Monday. Okay, so congratulations, Solomon Islands, once again. Thank you. Ở đây có mấy chú cún con rất đáng yêu. Họ xây nhà theo kiến trúc rất là đặc biệt. Không có ở đây không có móng mà có những cái cột bằng bê tông sau đó dựng ở trên đó. Còn những nhà bên này thì là làm bằng gỗ. Và đi qua ngôi làng này chúng ta sẽ ra một bờ biển ở Thái Bình Dương để xem. Bây giờ chúng ta đang ở bờ biển để thăm thú ở đây một chút. Đây các bé trai. Bé trai nào cũng ăn trầu rồi là tóc đều vàng cả. Hi. Và đây là bờ biển. Đây không được vệ sinh cho lắm. Rác rưởi các bạn thấy rất là nhiều, toàn chai. Rubbish, yes. This is rubbish. This is sea. Ngay đằng sau chúng ta là biển Thái Bình Dương. Rất tiếc là rất nhiều rác. Đằng kia có một người đang tắm biển, có khả năng là người dân chứ không khách du lịch. Tại vì đây vệ sinh ở đây không được sạch sẽ lắm. Đằng xa kia là những con thuyền, có thể thuyền chở hàng, thuyền đánh cá đều có cả. Và ngay đằng sau là những ngôi làng nhỏ xung quanh đây. Người dân, đặc biệt là trẻ em, ra tắm rất là nhiều. Bên này còn có những cô gái cũng ra tắm. Rất nhiều rác. Và đằng sau kia, bên chiếc cầu kia là phố. Các em bé ở đây rất thích được chụp ảnh. Bạn thấy đây, thấy người lạ cầm máy ảnh là tự đứng và là tạo dáng để chụp ảnh.